Đêm khuya rồi, tôi gọi đồ ăn mang đi, để không gây lãng phí thực phẩm. Trên đơn hàng đặc biệt ghi chủ xin vui lòng làm nửa phần. Tôi không thể ăn hết một mình. Khi giao hàng đến, tôi nghe tiếng shipper gõ cửa. Tôi đứng ở cửa, cố ý lên tiếng gọi Hứa Khải. Hình như là giao hàng đến rồi, anh đi mở cửa đi. Sau đó tôi mô phỏng cuộc trò chuyện. Tại sao anh lại lười biếng như vậy? Được rồi, tôi sẽ đi lấy. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, shipper dường như đã nhìn thấu kế hoạch của tôi, cười khẽ một tiếng nói đừng giả vờ nữa. Cô ở nhà một mình phải không? Bốn phía đột nhiên trở nên yên tĩnh khác thường, chỉ có gió ngoài cửa sổ nhẹ nhàng thổi rèm cửa. Tôi lo lắng cầm điện thoại, không dám có bất kỳ động tác nào. Đột nhiên, trong phòng vang lên giọng nói của một người đàn ông, nhưng tôi đã ghi lại trước khi shipper đã đến. Tôi sẽ đi lấy nó. Hắn sau khi nghe xong thái độ lập tức thay đổi. Tôi xin lỗi. Tôi chỉ đùa thôi. Tôi nhìn qua mắt mèo. Gặp nhân viên giao hàng này, hắn đội mũ bảo hiểm màu vàng, không nhìn rõ. Chỉ thấy anh ta đặt đồ ăn mang đi trên thảm sàn ở cửa. Sau đó nhẹ nhàng nhắc nhở tôi, Cố Mã, giao hàng của bạn đã để ở cửa rồi. Vui lòng lấy đi càng sớm càng tốt, tôi trả lời nhẹ nhàng, nhưng không lập tức mở cửa. Bởi vì bạn trai Hứa Khải lúc này không có ở nhà. Anh ấy đi công tác rồi, phải ngày mai mới có thể về. Người giao hàng này không rời khỏi tòa nhà này. Tôi tuyệt đối không dám mở cửa đi lấy thức ăn. Bốn phía đều yên tĩnh. Tôi bám vào cửa, ngay cả thở cũng cẩn thận. Đèn âm thanh tắt trong im lặng. Ngoài cửa lại bị bóng tối bao phủ. Tôi kiên nhẫn chờ đợi, nhưng ngoài cửa vẫn không có động tĩnh gì, khiến tôi tự hỏi liệu mình có quá lo lắng không. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, bên ngoài cửa có tiếng ho, rồi đèn trên hành lang sáng lên. Tôi nhanh chóng quan sát qua mắt mèo, chỉ thấy shipper còn đứng ở ngoài cửa, trong tay cầm đồ ăn, đang nhìn xuống điện thoại, vẻ mặt có chút thiếu kiên nhẫn. Trái tim tôi căng thẳng, chẳng lẽ hắn phát hiện cái gì? Nếu vừa rồi tôi mở cửa, hậu quả không thể tưởng tượng được. Ngay khi tôi đang suy nghĩ, shipper đột nhiên động đậy. Sau khi anh ta xác nhận lại thông tin điện thoại di động, đi nhanh lên cầu thang. Tiếng bước chân dần dần biến mất. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng nghi ngờ trong lòng càng sâu hơn. Tòa nhà này có 32 tầng. Tôi sống ở tầng 31, và cô gái 3201 là hàng xóm của chúng tôi. Cô ấy từng đến nhà tôi tặng bánh bao, người rất thân thiện. Tôi quyết định gửi tin nhắn cho cô ấy để xác nhận. Xin lỗi vì đã làm phiền bạn muộn như vậy, muốn hỏi bạn có đặt hàng giao hàng tối nay không? Tôi đã cẩn thận chỉnh sửa thông tin, gửi cho cô gái 3201, sau đó kiên nhẫn chờ đợi câu trả lời của cô ấy. Câu trả lời của cô gái nhanh chóng nhảy ra khỏi màn hình. Tôi đã đặt hàng giao hàng. Có chuyện gì vậy? Một viên đá trong trái tim tôi rơi xuống đất. Có vẻ như shipper đang lang thang trước cửa nhà tôi. Chỉ là vì anh ta đang xác nhận đơn hàng 3201. Rốt cuộc, giao hàng cho cư dân ở tầng trên và tầng dưới cùng một lúc. Tình huống này rất hiếm gặp. Lo lắng của tôi có vẻ hơi dư thừa. Để tránh xuất hiện đột ngột, tôi đã cẩn thận chỉnh sửa một tin nhắn cho cô ấy không sao. Chỉ là muốn nhắc nhở bạn chú ý an toàn. Shipper vừa rồi có chút vấn đề về thái độ. Ở nhà một mình cẩn thận đấy. Sau khi tin nhắn được gửi đi, bên cô gái im lặng. Có lẽ cô ấy đã bắt đầu muốn dùng bữa tối của mình rồi. Không có thời gian trả lời. Tôi cười khổ sờ cái bụng trống rỗng. Quyết định không nghĩ nữa, chuẩn bị lấy lại hàng của tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, mở cửa ra. Trong hành lang chỉ có ánh sao mờ nhạt và ánh đèn thành phố xa xa. Giao hàng yên tĩnh nằm trên thảm sàn. Tôi nhanh chóng tiến lên lấy. Nhưng ngay khi tôi chạm vào dây chuyền giao hàng, có một tiếng động lớn từ trên lầu, như một cái búa đập vào tim tôi. Tôi tự nhiên lùi lại, nhanh chóng quay lại nhà, đóng cửa lại và khóa lại. Tôi bám vào cửa, nhịp tim như trống, hơi thở dồn dập. Giọng nói đó tôi chắc chắn mình không nghe nhầm. Hắn từ trên lầu. Tôi lấy điện thoại ra, đã gửi tin nhắn cho cô gái 3201. Bên bạn có ổn không? Tôi nghe thấy tiếng động trên lầu. Trái tim tôi đầy lo lắng. Bạn có cần giúp đỡ không? Tôi có hộp thuốc ở đây. Câu trả lời của cô ấy cuối cùng cũng đến, đi kèm với một bức ảnh là được rồi. Đó là giao hàng bị đổ, tôi đang dọn dẹp. Hộp bún ốc trong ảnh bị lật xuống đất, rải rác khắp sàn nhà, ngay cả tấm thảm cũng bị dính một vết bẩn. Tôi nhìn chằm chằm vào bức ảnh, sự bất an trong lòng càng ngày càng mạnh mẽ. Vết bẩn trên thảm dường như không chỉ là nước lèo, giống nước ép màu đỏ hơn. Giọng nói vừa rồi chắc chắn không chỉ là giao hàng.
Tôi nhớ lại hành động của shipper trước cửa. Tôi nhận ra có gì đó không ổn. Tôi nhìn lại bức ảnh đó. Nhớ lại shipper trước cửa nhà tôi. Cầm tay là túi giấy nhỏ. Kích thước của chiếc túi đó đơn giản là không đủ để chứa. Cô gái 3201 gửi ảnh một bát bún ốc đầy ủ. Trong lòng tôi đột nhiên một bụi. Nhớ lại một bộ phim tôi đã xem trước đó. Kẻ giết người bên trong sau khi gây án dùng điện thoại của nạn nhân, bắt chước phong cách của họ để gửi tin nhắn, để tạo ra ảo tưởng rằng nạn nhân vẫn còn sống. Tôi không khỏi rùng mình khi tôi do dự không biết có nên gọi cảnh sát không. Cô gái 3201 gửi tin nhắn thoại. Tay tôi run rẩy mở giọng nói. Giọng nói của cô gái truyền đến. Tôi đã dọn dẹp chỗ này rồi. Tôi thực sự cảm ơn sự quan tâm của bạn. Quay lại những gì bạn đã nói trước đó. Người giao hàng đó không lịch sự với bạn lắm. Mặc dù anh ấy không làm gì quá đáng với tôi, nhưng tôi vẫn hơi lo lắng. Anh ấy không làm gì bạn, phải không? Giọng cô ấy nghe bình thường, cũng kèm theo biểu cảm nhỏ. Nghe được giọng nói của cô ta, tôi hơi yên tâm một chút. Xem ra lo lắng của tôi là không cần thiết. Cô ấy có vẻ ổn. Tôi tự cười mình. Có thể là do Hứa Khải không có ở nhà. Tôi một mình trong đêm trở nên quá căng thẳng. Tôi đã trả lời cô ta, nói về hành xử vô lý của shipper và cách tôi sử dụng ghi âm để ngăn chặn nó. Nói xong tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn một chút. Có lẽ chỉ là một sự hiểu lầm, nhưng hình đại diện tôi sử dụng trên phần mềm giao hàng là ảnh với bạn trai tôi. Rất rõ ràng, người shipper chắc chắn có thể nhìn thấy, nhưng dù vậy, anh ta vẫn nói thô lỗ. Thật là ghê tởm. Tôi không thể không phàn nàn. Cô gái nghe xong có vẻ bị sốc. Vậy hả? Hắn nhìn thấy ảnh của bạn và bạn trai còn dám trêu chọc bạn. Thật vô liêm sỉ. Cô ấy vừa an ủi tôi vừa nói đùa. Nhưng rồi một lần nữa. Bạn ơi, bạn có gì phải sợ? Bạn cô mạnh mẽ thế. Người nào không có mắt dám đánh bạn. Cô ấy còn gửi một cái túi biểu cảm ngưỡng mộ. Tôi bị lời nói của cô ta làm cho cười. Không ngờ người hàng xóm trẻ tuổi này lại rất hài hước. Chúng tôi nói chuyện thêm vài câu nữa, rồi cô gái nhắc tôi là không còn sớm nữa. Bạn ơi, đã muộn rồi. Nghỉ ngơi đi. Được rồi, bạn cũng vậy. Chúc ngủ ngon. Cuối cùng tôi có thể yên tâm sử dụng đồ ăn mang đi của tôi. Nhưng khi tôi mở túi xách, nhưng lại tìm thấy một món đồ bất thường. Đó là một túi nhựa màu đen. Một cái gì đó được đóng gói chặt chẽ. Bên ngoài còn có mấy vòng băng keo. Tôi tò mò bóp. Cảm giác bên trong mềm mại như vải. Tôi nghĩ đây có thể là đồ của cô gái 3201. Người ship có thể vô tình để nhầm túi. Tôi không mở. Quyết định trực tiếp đưa lên cho cô ta. Tôi đi giày vào, lấy chìa khóa và đi ra ngoài. Để hạn chế rắc rối, tôi chọn đi cầu thang. Nhưng khi tôi bước vào cầu thang, phát hiện đèn điều khiển bằng giọng nói không sáng nữa. Xung quanh tối đen. Tôi chỉ có thể dựa vào ánh sáng của điện thoại, cẩn thận leo lên. Đột nhiên chân tôi vấp phải thứ gì đó. Tôi cau mày, đang muốn xem, nhưng lại cảm thấy trên lưng bàn chân có hơi ẩm và cảm giác ướt. Sau đó một mùi tanh đến lỗ mũi. Trái tim tôi thắt chặt, nhanh chóng bật đèn pin của điện thoại lên. Khi tôi chiếu sáng dưới chân, cảnh tượng trước mắt khiến tôi gần như nghẹt thở. Một người đàn ông nằm đó bất động. Rõ ràng là ngỏm rồi, hắn đang mặc đồng phục giao hàng. Không thể tin được, vừa rồi nhân viên giao hàng còn sống. Bây giờ tôi chạy về nhà và đóng cửa lại. Thân thể vô lực trượt ngồi trên mặt đất. Tôi bịt miệng, chống lại sự thôi thúc muốn hét lên. Trong dạ dày lại là một trận sôi lên. Ai đã giết anh ta? Cô gái 3201. Trông hắn yếu ớt quá. Không thể là hung thủ. Hay là có người khác trong tòa nhà này? Có phải là tội phạm cảm động không? Tôi lắc đầu, cố gắng đẩy những suy nghĩ này ra khỏi tâm trí. Điều quan trọng bây giờ là gọi cảnh sát. Tay tôi run rẩy và gọi cảnh sát. Giọng nói lắp bắp vì sợ hãi. Cuối cùng khi tôi gọi điện, sau khi nói rõ tình hình và địa chỉ, ông Căn bảo tôi sẽ đến sớm, để tôi ở nhà và đừng mở cửa. Tôi cúp máy, đã kiểm tra khóa cửa, lại lấy một con dao làm bếp để tự vệ. Tôi đứng ở cửa, tay cầm dao. Thế trong lòng ngoại trừ ông Can, không mở cửa cho ai cả. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông, là tin nhắn từ Hứa Khải. Tiểu Mã, anh về sớm. Bây giờ đang ở trong khu phố, cho em một bất ngờ, có vui không? Tin nhắn gửi đến, trái tim tôi thắt chặt. Sao anh ta lại về sớm trong lúc này? Trong đầu tôi lập tức hiện ra một loạt dấu hỏi. Trong cái này không chắc chắn, sát nhân còn trong tòa nhà không? Lúc này sự an toàn của Hứa Khải khiến tôi cảm thấy lo lắng. Tôi vội gọi điện thoại cho Hứa Khải.
Hy vọng anh ấy có thể tạm thời không lên lầu, tìm một nơi an toàn. Nhưng đầu dây bên kia chỉ có tiếng bíp lạnh lùng. Anh từ chối nhận. Tâm trạng tôi càng lúc càng căng thẳng. Có lẽ anh ta nhầm tưởng tôi muốn gặp anh ta. Trong tuyệt vọng, tôi đành phải nhắn tin qua tin nhắn, nói với anh ta tình hình khẩn cấp. Hứa Khải, đừng về nhà. Có thể có một tên tội phạm cảm động trong tòa nhà. Tôi đã bảo ông Can rồi, cứ ở trong phòng an ninh. Tin nhắn vừa được gửi đi, câu trả lời của Hứa Khải nhảy ra. Em đùa anh à? Cái gì? Sao không để anh quay lại? Chẳng lẽ trong nhà còn có người khác ta? Vô cùng lo lắng. Bệnh tim Hứa Khải Lâm lại tái phát rồi. Có lẽ anh ta nghĩ tôi đang bịa ra một cái cớ, không cho anh ta về nhà. Tôi vội vàng tiếp tục gửi tin nhắn, cố gắng làm cho anh ta hiểu mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Em không đùa đâu. Thật đấy, anh tin em. Đừng quay lại, ông Can đang trên đường đến. Anh đợi ở dưới lầu. Đừng lên đây, tin nhắn của tôi đầy khẩn cấp. Gửi liên tục mấy dấu chấm than. Hy vọng như vậy có thể làm cho Hứa Khải cảm thấy sự việc nghiêm trọng. Nhưng câu trả lời của anh ấy khiến trái tim tôi chìm xuống đáy vực. Đừng sợ. Anh đã đến tầng dưới rồi. An ninh khu phố của chúng ta rất tốt. Không thể có chuyện như vậy. Cho dù có nguy hiểm, anh cũng nên lên đó để bảo vệ em. Tôi xem tin tức của Hứa Khải, trong lòng tràn đầy cảm giác bất lực. Tôi vội chạy ra cửa. Trái tim đang đập. Ông Can đã cảnh báo tôi không được ra ngoài. Vì vậy tôi chỉ có thể nhìn trộm hành lang bên ngoài qua mắt mèo. Nơi đó vẫn bị bóng tối bao phủ. Sự im lặng thật đáng lo ngại. Mặc dù tôi kiên nhẫn chờ đợi, nhưng vẫn không thấy ai. Cũng không có âm thanh gì. Điều này hoàn toàn không phù hợp với tình huống mà Hứa Khải nói. Hắn vừa mới nói chính mình ở dưới lầu. Nhưng thang máy không có động tĩnh gì. Thật sự bị hỏng rồi sao? Tôi lấy điện thoại ra chuẩn bị hỏi Hứa Khải. Nhưng thấy anh ta gửi tin nhắn mới. Anh đang ở cầu thang số 31 đến 32. Ở đây mọi thứ đều bình thường. Đâu có gì lạ. Em đang chơi khăm phải không? Em ngủ nhiều chưa tỉnh hả? Không uống thuốc, bắt đầu bị ảo giác rồi. Dù sao đi nữa, giờ anh về nhà. Tốt nhất em nên cho anh một lời giải thích hợp lý. Hình ảnh đi kèm với cầu thang cho thấy cầu thang không có gì bất thường như anh ta nói. Điều này làm tôi bối rối. Điện thoại gần như tuột khỏi tay run rẩy của tôi. Trong lòng tôi đầy nghi ngờ. Hứa Khải tiếp tục gửi tin nhắn. Em không nên thức khuya. Bạn có thể giống như cô gái trên lầu của chúng ta, trồng hoa, tập yoga. Đừng luôn thức khuya. Nghe này, bây giờ em đang bị ảo giác. Được rồi, anh không nói nữa. Anh sắp về đến nhà rồi. Tôi đặt điện thoại xuống, trong lòng hỗn loạn. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Thật sự là ảo giác sao? Không thể nào. Tôi tin rằng mọi thứ tôi nhìn thấy đều là thật. Tôi có thể khẳng định là chính mắt nhìn thấy thi thể. Đó là shipper giao hàng cho tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại. Đột nhiên nhận ra không đúng. Ngay lúc này, cửa nhà tôi bị gõ. Tôi nghe thấy tiếng Hứa Khải từ ngoài cửa truyền đến. Hắn có vẻ hơi thiếu kiên nhẫn. Anh về nhà rồi, sao em khóa chặt cửa thế? Mở cửa cho tôi vào. Hắn gõ cửa, trong giọng nói có chút lo lắng. Tôi đến gần mắt mèo để xác nhận đó là anh ta. Nhưng tầm nhìn lại bị một bóng tối ngăn cản. Chuyện này không bình thường. Chẳng lẽ là mắt mèo bị thứ gì đó che khuất? Mã Hoa, em ở đâu? Đừng làm anh sợ. Anh biết em đã khóa cửa. Thôi nào. Thanh âm của Hứa Khải càng ngày càng nhanh, nhưng tôi do dự. Tôi nhớ lại cuộc trò chuyện với Hứa Khải, nhận ra một vấn đề. Tôi chỉ nói với anh ta rằng có nguy hiểm trong tòa nhà, không đề cập đến chuyện thi thể. Nhưng làm sao hắn biết? Hơn nữa còn có thể chính xác định vị trí chỗ cầu thang cụ thể. Và tôi không nghe thấy tiếng thang máy. Làm sao hắn lên được đây? Nhà tôi ở tầng 31. Chẳng lẽ hắn đi cầu thang bộ? Thật bất thường. Thêm vào đó, bây giờ mắt mèo đột nhiên bị chặn. Mọi thứ khiến tôi cảm thấy một nỗi sợ hãi không thể giải thích được. Người ngoài cửa thật sự là Hứa Khải sao? Thân thể tôi không tự chủ được run lên. Giọng nói của Hứa Khải lại vang lên, lần này khẩn cấp hơn. Mã Hoa, mở cửa ra. Em có nghe thấy không? Tôi ở cạnh cửa, nói với giọng run rẩy ra ngoài cửa. Khải, anh có thể đợi bên ngoài một chút không? Em đang sợ. Đợi cảnh sát đến rồi. Bốn phía đột nhiên trở nên yên tĩnh khác thường. Tôi có thể nghe thấy nhịp tim mình đập mạnh bên tai. Sau một lúc, giọng nói của Hứa Khải lại vang lên. Lần này giọng điệu nhẹ nhàng hơn nhiều. Đừng sợ. Anh vừa kiểm tra rồi. Không có gì ngoài đó. Mở cửa đi. Cho anh vào, để anh có thể bảo vệ em.
Lời nói của anh ấy khiến tôi cảm thấy ớn lạnh, bởi vì anh ta biết về cái xác. Và anh ta mâu thuẫn với chính mình. Nếu bên ngoài thực sự an toàn, tại sao hắn lại muốn vào đây gấp như vậy? Sự dịu dàng của Hứa Khải lúc này nghe giống như một mối đe dọa. Tôi cố gắng kéo dài thời gian một lần nữa, nhưng mắt mèo hình như bị hỏng rồi. Tôi không nhìn thấy bên ngoài. Bị hỏng rồi, để tôi xem. Trong giọng nói của Hứa Khải có chút ngạc nhiên. Rồi tôi nghe thấy một tiếng động nhỏ ngoài cửa. Giống như anh ta đang kiểm tra mắt mèo. Được rồi, bây giờ chắc là không có vấn đề gì rồi. Em xem lại xem, Hứa Khải nói. Tôi cẩn thận đến trước mắt mèo. Phát hiện tầm nhìn của Thật đã trở lại rõ ràng. Hứa Khải đứng ngoài cửa, trông không khác gì bình thường. Nhưng điều kỳ lạ là anh ta đứng quá gần cửa. Tôi gần như chỉ có thể nhìn thấy phần thân trên của anh ấy. Bây giờ Mã Hoa có thể nhìn thấy anh không? Đừng lo lắng, mở cửa đi. Trong hành lang nóng lắm, nhà có bật điều hòa không khí không? Anh hơi muốn ăn gà xé tay em làm. Lời nói của anh ấy khiến tôi cảm thấy lẫn lộn. Tôi thật sự phải mở cửa sao? Khi tôi do dự, âm thanh của điện thoại phá vỡ sự im lặng. Tôi nhìn xuống. Đó là tin nhắn khẩn cấp từ cô gái 3201. Đừng để Hứa Khải vào cửa, đừng để anh ấy vào. Trái tim tôi lạnh lẽo. Dây thần kinh vừa thư giãn lại căng lên. Chắc cô ta biết điều gì đó mà tôi không biết. Tôi nhanh chóng gõ trên điện thoại di động, cố gắng hỏi cô ta chuyện gì đã xảy ra. Nhưng cho dù tôi gửi bao nhiêu tin nhắn, cô ấy không trả lời nữa. Lo lắng khiến trán tôi đầy mồ hôi lạnh. Căng thẳng đến đỉnh điểm. Tôi thậm chí còn vô tình tự cắn vào môi mình. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Suy nghĩ bắt đầu trở nên hỗn loạn. Nhân viên giao hàng bị rớt. Hứa Khải cư xử kỳ lạ. Còn có cô gái 3201 đột nhiên im lặng. Tôi nhận ra Hứa Khải đã im lặng một lúc rồi. Bên ngoài là sự im lặng, không có âm thanh. Một linh cảm không nhỏ hiện lên trong lòng. Tôi tập trung vào nghe, cẩn thận đến gần mắt mèo, cố gắng nhìn trộm tình hình bên ngoài cửa. Nhưng trong tầm mắt chỉ có một mảnh tối đen. Hứa Khải đã đi đâu? Tại sao anh ta đột nhiên biến mất? Tôi cảm thấy cay đắng, không tự chủ được nuốt. Dây tôi dán chặt vào cửa, nhưng không nghe thấy gì cả. Đột nhiên cửa nhà tôi bị đập mạnh, rồi một con dao xuyên qua cửa. Bên tai truyền đến lưỡi dao cắt qua, giọng nói bị hoảng sợ hét lên. Hai tay ôm đầu liên tục lùi lại, cho đến khi chân mềm và ngã xuống đất. Ngay sau đó là tiếng động lớn thứ hai trên cửa. Người ngoài cửa dường như đang cố hết sức. Tôi kinh hoàng khi thấy một cái lỗ trên cửa bị cắt bởi một con dao. Tôi nắm chặt con dao trong tay, cảnh báo anh rằng anh đừng làm loạn. Tôi đã báo cảnh sát rồi, biến đi. Một khuôn mặt mèo mó xuất hiện ở cửa hang. Tôi mở to mắt. Mặc dù chỉ có thể nhìn thấy nửa khuôn mặt, nhưng tôi vẫn nhận ra anh ta. Mã Hoa, mở cửa đi. Có sự tức giận trong giọng nói của anh ấy. Tôi điên sao? Tại sao tôi phải làm như vậy? Giọng tôi đầy sợ hãi và bối rối. Hứa Khải không trả lời, chỉ là điên cuồng hơn cố gắng phá cửa. Tôi nhắm mắt lại, bản năng vung con dao trong tay. Ngay lúc này, tôi nghe thấy tiếng hét ngoài cửa. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy mấy ông can hợp lực nhanh chóng chế ngự Hứa Khải. Cuối cùng tôi cũng an toàn. Tâm trạng căng thẳng đột nhiên giải phóng. Tôi cảm thấy một giai điệu. Cơ thể mất đi sự hỗ trợ, ngã xuống đất. Khi tôi tỉnh lại, đã là buổi tối ngày hôm sau. Tôi đang nằm trên giường bệnh. Nghe này, cảnh sát theo lời khai của tôi và manh mối tại hiện trường. Sự thật của sự kiện dần dần trở nên rõ ràng trong đầu tôi. Khải, bạn trai của tôi, giữa anh ta và cô gái 3201 trên lầu đã lâu rồi. Cái gọi là chuyến công tác của anh ấy thực ra là một cuộc gặp bí mật. Đêm đó họ thông qua nền tảng giao hàng đã đặt hàng một số sản phẩm đặc trưng. Thật không may, tôi đã gọi đồ ăn tối gần như cùng một lúc. Thật không may, nó được giao bởi cùng một shipper. Bởi vì tôi đã nói trong ghi chú rằng mì gạo chỉ cần một nửa phần. Người shipper đoán tôi là một phụ nữ sống một mình ở nhà. Tâm sinh không tốt. Nhưng hắn nhanh chóng nhận ra đó là hiểu lầm. Chuyển sang tầng 3201. Hứa Khải lúc mở cửa, bị shipper nhìn liền nhận ra là bạn trai của tôi. Bởi vì ảnh đại diện của tôi là hình ảnh với Hứa Khải, vô tình phát hiện bí mật của Hứa Khải. Vì vậy, yêu cầu anh ta tiền giấu chuyện. Rõ ràng Hứa Khải không muốn đưa tiền, và anh ấy đang ở thời điểm quan trọng trong sự nghiệp, không thể chịu nổi bất kỳ xì căng đan nào. Trong cuộc tranh cãi, Hứa Khải chọn một con đường không về. Biết từ cô gái 3201 sau khi với hành sáu sai trái của shipper đó, Hứa Khải sinh một kế, cố gắng đổ lỗi cho tôi. Mọi người cứ tưởng tôi và shipper đang cãi nhau, và bi kịch đã xảy ra.
Không ngờ tôi lại tìm thấy thi thể ở cầu thang. Sau khi Hứa Khải biết tôi báo cảnh sát, đang hoảng loạn. Hắn biết rõ sự can thiệp nhanh chóng của ông Can sẽ khiến anh ta không có thời gian để che đậy tội ác của mình. Cuộc sống của anh ấy sắp kết thúc. Thế là cô gái 3201 bắt đầu thuyết phục Hứa Khải tự nộp mình, nhưng hắn đã mất lý trí rồi. Hắn cũng đánh cô gái trong cơn tức giận. Trong tuyệt vọng, hắn giả vờ như vừa về nhà, cố gắng thuyết phục tôi mở cửa. May mắn thay, thời điểm quan trọng, cô gái 3201 vẫn còn một chút tỉnh táo. Cô cũng dùng chút sức lực cuối cùng, cầm điện thoại gửi tin nhắn cho tôi. Sau khi nghe lời giải thích chi tiết của cảnh sát, mệt mỏi trong trái tim tôi. Một số chi tiết tôi chưa từng chú ý trước đây, bây giờ dần dần rõ ràng hơn. Hành xáo của cô gái gửi thức ăn cho chúng tôi thực ra là sự khiêu khích của hắn. Hắn sống một mình, không thể vô tình chuẩn bị thức ăn dư thừa. Hứa Khải nghi ngờ và không tin tưởng tôi. Bây giờ xem ra có thể là bởi vì bản thân hắn không đúng. Và bức ảnh cô gái gửi, thay đổi sản phẩm thành bún ốc sên, hóa ra là để che đậy chất tẩy rửa. Tất cả những bí ẩn dường như đã tìm ra câu trả lời. Cảnh sát thông cảm nhìn tôi, thì thầm cô gái 3201 đã bị rớt. Hứa Khải cũng bị chúng ta khống chế, nhưng anh ấy muốn gặp cô một mình. Nghĩ đến những gì Hứa Khải đã làm, tôi cảm thấy buồn nôn. Nhưng tôi biết chuyện này vẫn chưa kết thúc. Tôi muốn làm chứng, hãy để anh ta chịu sự trừng phạt của pháp luật.